trách nhiệm mình phải sống lành mạnh. everything Tôi tìm to make tất me cả mọi healthy, cái, but tất at the cả same mọi time, thứ, cái gì để I làm cho want tôi to lành share mạnh. this with everybody. Và tôi muốn So chia sẻ điều everybody này với will. tất cả mọi người để tất cả mọi người đều được lành mạnh như tôi. Thank you so much. Thank you. That's why I like working Lý here. do đó mà tôi thích làm việc ở đây. Because to do that, Bởi vì làm it's not just như a vậy business. không It's phải là more chỉ vấn lifestyle. đề kinh doanh thôi, mà And đây this là company lối makes sống. good products. Và công ty này làm ra sản phẩm rất là tốt. If I didn't have that purpose Nếu of mà tôi being không có healthy, cái mục đích đó, mục I đích don't là have to stick with this sống company. lành mạnh thì tôi cũng không cần phải theo công ty này làm gì. but my purpose Nhưng mà cái mục đích is tôi to be healthy, là show my làm sao health được to sống everybody. lành mạnh, làm sống That's khỏe. why I work here. Vì lý do đó mà tôi làm việc ở đây. And even still to this day, Cho tới ngày hôm nay I haven't seen any better company. tôi cũng chưa thấy công ty nào That tốt is hơn. So because I'm here every day, Cho nên tôi đến đây hàng I ngày get to see this company tôi every nhìn day. thấy công ty này. That's why I know. Bởi vì tôi biết. But you hear good things about Nhưng mà it. các bạn nghe But những điều tốt về many nó. of you haven't seen it yet. Right? Nhiều bạn chưa nhìn So thấy tận mắt. I'm so happy for you. Cho nên tôi rất là mừng cho các Seeing bạn. it even once. Nhìn thấy nó makes a chỉ big một difference. lần thôi, nó sẽ là một khác biệt rất lớn. Somebody tell you every day, Nhiều khi người ta nói với mình but hàng ngày, little hàng bit, ngày, you hàng ngày. might be doubting. Có thể mình còn Might be biết down. ngờ vực nào But đó if you trong đầu. see it, Nhưng mà khi chúng ta nhìn thấy tận okay, mắt now I rồi don't have to doubt. thì mới nói là bây giờ không cần ngờ vực Right. nữa. That's why I'm happy for Vì do you. đó tôi mừng cho các bạn. If you can come again. Các bạn But có thể tới first nữa. time is the biggest. Nhưng mà lần đầu tiên là cái quan trọng nhất. 0 to 1 Từ is a top một big jump. là một cái Okay, rất so lớn. I'm happy. So I feel that rất là vui. after today, Tôi cảm thấy sau you hôm nay understand what các I'm bạn talking sẽ about. hiểu tôi nói gì. So that's why I'm very excited to have you. Cho nên là rất vui với các bạn đấy. My name is Takeshi, Tên tôi là Takashi. originally from Japan. Trước đây là từ I've been living here bên for Nhật 25 years. Tôi sống ở đây 25 năm. I'm really in love with this region. Tôi rất là Same with yêu you. thích nhân vị giống như các bạn đấy. So let me show you around. Vâng, Let's tôi- use this time for good explanation. So there are many things you can say about it. Rất là nhiều điều chúng ta có thể nói về I'm tương sure lai. you heard about good Chắc quality, các bạn nghe nói về right? chất Quality lượng is tốt one rồi. of the key words. Chất lượng là một trong But the những cái quality comes from khóa. these people here. nhưng mà chất lượng là từ những người này đây. Okay, they check every Họ step kiểm of tra the từng farming, bước một, từ cái manufacturing, canh tác này cho đến even distributing. vào xưởng Every phân phase. phối tất cả mọi cái. Anything tất can cả go những wrong. cái gì từ cái điểm nào nó cũng Nutrilite có thể already có một cái lỗi hết. researched how to make the Và chúng products tôi đã the nghiên best. cứu làm sao để ra sản phẩm tốt But nhất. still, Nhưng something can happen, right? điều gì cũng có thể xảy ra. Some accidents, maybe bad Okay. weather, something can happen. Lỡ có chuyện gì This đó. department is Thì to catch đây là cái any khâu mistakes, để mà any họ accidents. tìm những So cái lỗi đó, họ bắt you được will những cái lỗi đó not trước get any để mistakes mà các bạn sẽ in your hand. không bị những cái lỗi đó nằm trong tay mình. This is very important for you, but Đây rất also quan trọng important for this company. cho các bạn cũng như đối với công ty này. We are not just making products. Chúng tôi không chỉ làm ra sản phẩm, We are making trust. chúng tôi làm ra sự tin This tưởng. company is surviving, Công ty growing này for such a tồn long tại time được lâu như thế because you trust bởi this vì company. các bạn đã tin People tưởng vào trust công ty this này. company. Người nhiều It's người not đã just a tin good tưởng vào product. công ty này Because traditionally, history, bởi vì trong quá khứ First, trước đây đó distributor, ABO, cái nhà phân phối đầu actually, tiên before it was not ABO, it was trước đây nó không phải distributor, là ABO, gọi là nhà phân phối, was actually a customer. là khách hàng. Yeah, customer named Alma Stewart. Dạ, It's a lady, Alma older lady. Stewart là Okay. một cái bà này cũng lớn tuổi rồi. Đó là người Carl khách hàng. Rambo is a founder of Ông Nutrilite. Carl Rambo tức là cái người mà He sáng lập was ra having a công ty hard này. time selling the Ông products. ta bán sản Because phẩm mà bán hoài không có được. People didn't Bởi vì understand người ta the không có science hiểu được behind it. cái khoa học của nó. Right? It was just too new for people. Quá mới mẻ để cho người ta hiểu. So Carl was thinking about how do we sell this Có product? I suy want to nghĩ make hoài people làm sao healthy. mà tôi bán được cái này, I làm know sao để this giúp cho product người ta will được make mà people healthy, sống but khỏe. they're not interested. Đó. Nhưng mà người ta cũng không quan tâm. So he had only like a 10, 20, very few Ông ta customers. chỉ có They bought số the khách hàng products from nhỏ, him 10, directly. 20 khách hàng gì đó. So mua he decided, hàng trực tiếp. I'm going to talk to these Xong customers. ông ta nói vậy thì They tôi sẽ nói chuyện all với love những Nutrilite khách hàng này. products. All Những người này love đều là Carl's yêu thích products. sản phẩm của So Carl said, Nutrilite. do you want to build business? Thì hỏi là bây giờ Or do you wanna make hỏi money? từng khách hàng bây giờ bạn có muốn là said, mở cái doanh nghiệp không? Bạn có I'm muốn not kiếm in tiền không? business, Thì but ai I cũng nói, like your product. tôi đâu có biết làm ăn gì, And Carl nhưng mà said, tôi rất là thích "That's sản the phẩm point. của các bạn. Thì hôm nay thì Because đó, you like từ the đó products.
Bạn có sản phẩm trong So tay you rồi, can sell this. các bạn có thể bán được. And you use the product? Yes, I use the product. Bạn I sử like dụng it. nó không? Có So sử dụng you sản build phẩm the hay không? business. Có. Vậy thì You can bạn show có thể you are kiến tạo healthy. cái doanh nghiệp từ đó And then because you're healthy, cho you're người ta happy. thấy mình This khỏe, is the product. thì người ta sẽ mua It's đồ not của mình. really the product that you're showing. Không phải It's là not the chỉ là tablet, cái sản phẩm với mấy cái viên This này is đâu. the product. Đây là cái sản phẩm là đây nè. right? So that's why this company Vì lý do đó Does công this ty này làm quality điều control đó work? là kiểm tra because we chất want to lượng. keep you Và smiling. chúng tôi muốn là bạn luôn luôn If nở you nụ like cười. Nutrilite, Nếu you bạn smile. thích Nutrilite, bạn sẽ If you cười. don't like Nutrilite, Bạn you don't không smile. thích Nutrilite, bạn sẽ không nở Right? nụ You don't want cười. to come here. Bạn có muốn đến đây Right? làm gì? Yes. So Cho nên first điều đầu purpose tiên here nhất, at this company đầu tiên nhất của is to công ty này make you healthy. làm cho bạn So you khỏe đã, keep smiling. để Yes. bạn luôn cười. But without this department, Mà nếu mà that's not không gonna có happen. cái khâu này thì cái điều đó không thể That's why I want to show you this. Cho nên Yes. So first of all, what is health, right? What is health? sức khỏe là gì? These are little nice samples, but Đây là really, những cái mẫu nhỏ nhỏ. this is the typical bag. Actually, this one is a typical bag that we receive from the manufacturing Là factory. tôi nhận từ bên cái khâu chế tạo đưa qua. Okay. Điển hình là như thế này. This is prepared just to show you here. Là Okay. để mà làm sẵn cho. So it's các not bạn the xem really thôi. realistic sample. This is a real sample from the factory. Đây là cái Okay. mẫu thật này. What they do is they name with the barcode each bag. Cái mã vạch. Each bag is Mỗi một prepared mẻ every đó 30 minutes. thì đều có cái mã vạch 30 phút đều qua Every một- 30 một minutes mẻ every đó. day. So that many different barcodes Hàng were ngày như vậy created, đó. Họ có- So this is like a birth đưa ra certificate. qua đây để mà thử. right? It's like a fingerprint. There's no same barcode any given Không day. có cùng cái mã vạch đâu, mã vạch khác nhau hết. Only one barcode, right? So we know this came from Chúng ta that biết location là at nó từ 10:30 in the đó, morning lúc 10 giờ for the 30 sáng, minutes. đến 30 phút sau lại có một vẻ khác. Even next year Họ thử and then liên following tục 10 years later, still, that's the only bag. Năm sau, 10 năm sau cũng vậy. Wow. Okay? Wow. So we prepare like the bag like this every 30 minutes every Mỗi day. 30 phút thì chúng tôi Okay. thử một lần. So we make sure this is good. Đảm bảo cái này It's not just one quality test. Yeah. Many hundreds of tests are going on here just for this bag. Không phải chỉ thử một cái này đâu, hàng trăm cái loại thử. So let me show you what kind of tests are actually applied to this. Okay? Để mà tôi cho các bạn xem rồi, họ sử dụng cái thử nghiệm gì nhau. So let's go here. Here, actually, this is a good one to show you. They are here to make sure all the nutrients that we are thinking Họ is đảm actually bảo in the product. những cái thành phần mà dinh dưỡng phải có nằm trong sản phẩm đầy đủ. Natural products is good, right? Những sản phẩm It's good, tự right? nhiên là tốt đúng không? But it's actually Nhưng one mà- difficult thing about nature. Chỉ có một cái điều khó khăn It's not về always the same, thiên nhiên, right? không phải lúc nào cũng Do you like apple? cũng rồng như vậy. Okay. Các bạn thích táo không? Apple you buy today, Cái táo ngày mua apple ngày you hôm buy nay, next month, cái táo ngày maybe mua different. tháng sau nó Right? khác nhau. one is better. Trái này có thể hơn trái kia. So Nutrilite doesn't like that. Nutrilite không We thích don't điều want đó. you to say, oh, this time was good. Nói, Oh, last time was uống not good. thuốc đợt này tốt, thuốc đợt kia không tốt. That's not good Chúng tôi product. không thích như vậy. How do you make the nature Làm sao into same mà product? mình dùng thiên nhiên vào sản phẩm mà đồng loạt We have to test it rồi phải thử nó. every time. Phải Okay? thử nó So mỗi if lần. it's not the same, if it's Nếu mà nó không giống như vậy, lower, nó, we throw it nó away. thấp hơn thì vứt đi. Even if we think it's good, Nhưng mà tôi It nghĩ shows là it's not good. đủ rồi thì mà trong máy So nó we là, don't want nó là you chưa to use đủ it. thì cũng không được. Không this muốn các kind bạn of thing, dùng. you will never know. Wow. You cannot tell. Các bạn But sẽ không in bao the giờ biết long được. run, you Dạ. will find Nhưng mà out đâu this biết được là cái nào product is tốt, cái effective nào or not. cũ, cái nào mới đâu, nhưng mà qua thời gian các bạn sẽ biết. Only one day out of one week, you're getting good fruits and vegetables. That's not good. Bây giờ một tuần nữa mình chỉ ăn trái cây We rau want quả you một to lần get một thì có tốt 7 không? Đâu có days tốt. Out of Chúng tôi one muốn week, là 7 get ngày the best đều fruits and vegetables. như nhau, ngày nào cũng được như nhau Okay, hết thì mới được. so that's a difficult part of dealing Đó with là the cái nature. phần mà Okay. khi mà To do dùng that, we những have cái to thiên use nhiên là science. như vậy thì muốn mà được vậy phải dùng khoa học. These machines are called chromatographies. Những cái máy này đó nó là những cái máy là Chromatography is so expensive.
rất là mắc tiền. You know, university called UCLA, big university. Biết những trường đại học Very lớn như là famous. UCLA không? Nổi tiếng đó. Hiểu không? They have only one Họ chỉ có một máy thôi. chromatography in the whole campus. Đấy, trong suốt nguyên In cái this room? đại học của họ có một máy thôi. There are 20. Trong phòng này chúng tôi có 20 máy. There are 20 in this small room. Trong cái phòng nhỏ này là 20 máy. Because you saw so many samples Các every bạn có 30 thấy minutes. rất là and nhiều me, cái mẫu và we các want cái to make vào sure every thử. sample is Mỗi the một best cái mẫu quality. đều phải That's đảm bảo why this chất machine lượng. have to keep running. Cho nên là cái máy This is a tiếp Charlie. tục liên tục là như vậy. Charlie is my good friend. He's been working here for a long time. He's a good guy. A very good scientist. Yeah. Good Khoa học scientist. gia rất là giỏi đó. But when they are working like this, Và khi họ làm they việc are như vậy, thinking about you. họ suy nghĩ đến bạn đó. They are not just thinking about the sample. Họ không They chỉ are nghĩ đến những thinking cái because mẫu they are hàng working đâu. on the samples. Who's Họ gonna be làm happy? việc đó thì làm việc cho ai? So they are thinking about Cho you. nên họ Okay. suy nghĩ đến That's các why bạn đó. many times when they say, Cho nên "Oh," it's like they're happy. nhiều khi họ thấy I'm working các for bạn you. đến họ rất You mừng. know, like that. Tôi làm việc Okay. với bạn đây. Yeah. So chromatography Thành ra will chromatography identify all the nó nutrients sẽ that should be xác there, định like các that. cái phần dinh dưỡng mà cần phải Natural có ingredients trong are đó. very complex shapes of the Nguyên liệu mà tự chromatographs. nhiên đó thì nó Okay, but it has to hiện match ra. the standard. If it doesn't look Nhưng like mà nó that, phải đúng chuẩn mực. sorry, we Nếu mà have to không throw it đúng away. không đúng chuẩn mực thì là phải vứt đi thôi. Yeah. But only until we test it, we wouldn't know. Nhưng mà không thử đó thì làm sao biết được. So that's why this phase of the testing is very Vì do đó important. là cái giai đoạn này rất quan trọng. Yes. Because I watched the video clip on Research. Mà đó là Before cái even cái making the này products, là bên nghiên cứu. Nutrilite chứ không tests phải là many mình different kiểm tra plants. chất lượng. to find out what kind of plants will have what kind of phytonutrients. Okay, Thì họ and sẽ then phải tìm hiểu xem cái cây when gì nó có we cái see the thức results, we want to phytonutrient freeze gì. it, not just the graph. We want to see that what do you call preserve the samples. And to do that, we have a special machine. Dạ, It's có called một cái freezing máy machine. đặc biệt đấy thì là nó Yeah, so that's in ADA. We have nó giữ 40,000 được một cái độ samples. nào đó để mà 40,000 samples in nó the chứa freezer. khoảng 40.000 loại. Yeah, you các can mẫu never see khác nhau. any company like that. This company is the Không có only công ty company nào who như has vậy đâu, chỉ có công ty 40,000 này. samples Yeah. for the phytonutrients. Máy 1 triệu đô, trời ơi, nhân 20 máy. 24 tỷ. No, yeah, super guy, yes, very expensive. Yes, yes. And here, Một phòng nó what 500 they tỷ. are doing is making sure the tablets dissolve in the stomach Ở đây within họ- 30 minutes. Họ kiểm tra là một cái viên thuốc nén đó, viên nén như vậy đó, khi mà uống vô đó trong 30 phút thì nó phải tan ra hết. Okay, if you swallow a coin, Đó. What's gonna Bây giờ happen? mình lấy một cái đồng xu nhưng mình nuốt vô thì sao? it's going to come out, right? Cuối cùng Yeah. nó cũng sẽ ra. If it's a badly made tablet, same thing's going to happen. Còn một cái viên nén mà giờ làm không kỹ không đúng thì cuối cùng nó có Actually, ra that's cái nó lại trong người. industrial problem actually happening in the industry. Cái đó đó là một cái vấn đề nan giải trong cái công nghiệp á. A lot of- Hiện giờ nó đang xảy ra đó. A lot of food supplement companies make bad quality tablets Nhiều công ty họ làm ra that they don't cái even sản phẩm dissolve in the stomach, mà nó chất lượng nó tệ quá. and it Vào actually đây nó không tan. cause sewage problems in certain areas. Rồi xong rồi nó còn nghẹt cống nữa chứ. No, it's actually true. It was on the newspaper. Yeah. Yes, yes. So it's funny, but for people who actually bought the product, it's not funny anymore. Nghe thì nó It's buồn angry. cười, nhưng mà mình mua sản phẩm, Yeah. bỏ tiền mình mua thì cái đó không buồn cười chút nào hết. Đúng. Không ai thích. Yeah. So when I hear stories like this, I'm very happy that Nhưng I'm mà tôi taking nghe into những cái it. câu chuyện như thế thì tôi rất là vui mừng là em quay. So every batch, again, 30 minutes. Every 30 minutes they make the 30 batch, phút right? mẻ. They test every 30 minutes. Đây cũng vậy, 30 phút đó họ thử. Yeah. Do you see? Ồ, Do you see anything right now? 30 phút thử một lần, Maybe not. cứ 30 phút một I mẻ. don't see a Kiểm tra sample, từng viên but một. they put it in the water and then dissolve it for 30 minutes. Phải giữ. Bỏ vào trong nước á, 30 phút nó tan hết. Bỏ vào trong nước, nếu mà 30 phút tan hết thì thôi. Còn không tan là phải loại hết cả cái lô đó. Bây giờ sẽ đi lên lầu.
So when you go to a grocery store Khi mà mình đến siêu thị mua thức ăn á, and reach out your hand for cabbage, ra mình lấy một cái bắp cải, do you worry about the bacteria? thì mình có lo là cái bắp cải này cũng sẽ có vi khuẩn Yeah, me không? too. Có. Every Ai cũng lo. time I buy Mỗi also lần meat, mà tôi mua, giống như mua thịt đi, I hope there is no tôi bacteria, hy vọng là sẽ không trong nó không có vi khuẩn. right? Makes me worry every time I Cho buy tôi food. lo lắng mỗi lần mình mua thực phẩm. But Nutrilite, Nhưng mà you should Nutrilite never worry about it không bao giờ phải lo. Ừ. because here Bởi vì ở đây đó, they check every sample họ kiểm for tra 12 different possibilities of contamination 10 by khả năng mà bacteria. bị nhiễm vi khuẩn. Two of the famous ones are E. coli and Salmonella. E. coli và Salmonella là hai loại vi khuẩn rất thông thường trong thực phẩm. Mà họ But kiểm many tra many other bacteria và are nhiều loại tested. khác nữa. Okay, so how do they test it? So Bây giờ họ you thử như see, thế nào? the scientist is having the little petri dish, little container. Đó, Okay. cô cầm cái đĩa nhỏ nhỏ này. They put the product samples in each sample. Okay, and then they Đó, add lấy mẫu hoặc thả vào food đó. for bacteria. Food for bacteria. Ừ. This is supposed Họ to đưa grow vào bacteria. những cái gọi là thức ăn cho vi khuẩn. But if there is Bởi no vì bacteria in the sample, phải có thức ăn, Nothing's thì nó- gonna happen. vi khuẩn nó mới tăng trưởng để mình mới nhìn thấy nó. right? So I say food for bacteria, but actually official word, scientific word is media. It's called Đúng rồi, media. gọi là thức ăn nhưng mà thực sự cái từ chính của nó gọi là media. So media is inserted to the sample. If nothing happens, it's safe. Bỏ vào cái mẫu đó để coi nếu mà không có gì, không tăng trưởng không gì hết thì coi như là an toàn. Usually, if it's contaminated, it shows within 24 hours. Ô nhiễm ở trong vòng 24 tiếng là mình sẽ thấy. But vi khuẩn just tăng in trưởng. case, Nutrilite keep following it for 1 week. Nutrilite đó To vẫn make theo sure. dõi cả tuần lễ để đảm bảo And if after 1 week, still nothing's happening, it's safe sau product. một tuần không có And gì then hết release thì to coi the như an market. toàn và mới đưa sản phẩm ra thị trường. Okay, so let me show you the media. How do we make the food for Cái media sẽ cái thức ăn cho vi khuẩn nha. Hey, hi. Dave is he has been working for Nutrilite for such a long time. We know each other for a long time. Long time. He's not wearing a lab coat, but he's one of the scientists here. Yes, 28 years. 28 I think years. I saw you in the video. Yeah. We like taking the video of That's a them. lot younger than me. Thanks for coming. So thank you. So here, this is the place we make media. Đây là họ làm ra cái Okay. media đó để Oh, let's see nuôi everybody. vi khuẩn đó. Wave, go down, wave. See, I told you, they like. Thấy không? Tôi nói các bạn sao? Họ They rất love là it. thích, Okay. rất là yêu thích các bạn. When I go to the farm, Khi mà Trout tôi Lake Farm, ra ngoài nông trường á, I talk. Do you know Darwin Haynes? I don't know if you know. He's a guy who make the GPS structure. I don't know if you know that guy or not. He's always we film him, right? So he's very famous, ông nói cho ông này rất In là, the farm, rất okay. là nổi tiếng. but he almost never sees ABOs because he's always in the farm. Ông ta cứ làm cái nông trường không bao giờ được gặp ABO hết. So one time, when I was with him in the farm, Thì có một lần đó tôi For ra work? làm việc với ông ta. after work, I asked him Thì in the sau giờ farm, làm việc tôi hỏi ông ta, "Hey Darwin, every day you are alone ngày in the nào ông farm. cũng có một mình như thế này. What do you think about under Ông suy nghĩ the sun về and cái gì? just nature and nobody Trên là mặt around?" trời, dưới là thiên nhiên, thì không ai khác hết thì ông suy nghĩ gì? You know, I was kind of teasing him, right? Teasing him. Tôi chọc ông ta thế. You know what he said? Biết ông ta nói sao không? He said he's thinking about ABOs. Ông ta tôi suy nghĩ về những He said người he told me he's thinking about ABO smiling tôi nghĩ đến những người because of his nở nụ work. cười vì công việc của tôi. See, so I said, "Wow, Cho nên you know, wow. you knocked me out." You know, I feel, "Wow, Không ngờ được. Darwin, you know, that you touch my heart." Because he really takes his job seriously. Ông ta coi But như he là rất là always nghiêm túc think about cùng với công việc mà luôn luôn nghĩ đến người khác. If he does a good job, Nếu ông ta làm việc tốt, somebody over there in Vietnam người nào smiling like Coi như that. là nở nụ cười. Right? Yeah. So I'm like, wow, you know, Darwin, thank you for your work. Yeah. So they're the same way. They don't They get to cũng see vậy. you.
Họ không được gặp các bạn. They almost never see you. Hầu như That's why không when bao giờ. they see you, they're happy. Cho nên họ Because gặp they các bạn họ mừng know lắm. they've been working Vì họ here biết for the quality làm việc ở for đây. you. They know that. Kiểm tra chất They're lượng, always thinking kiểm about tra that. cho bạn đó. So Họ biết when là you họ làm việc say, cho bạn mà. I'm happy about this product, Khi nói it là makes their day. khi bạn nói Wow, tôi rất thank vui you. mừng về Yeah, sản phẩm we này, did tôi it. rất vui về sản phẩm này để họ coi như là họ So this is a khoái really luôn. teamwork between the ABOs and the company. Đây So là this is a cái melting spot. You know, liên kết I'm giữa happy ABO to và see công you ty. guys see each other. Yeah, rất vui là các bạn được gặp nhau. That is. Doesn't look very flashy, Dạ, không có gì mà but very important room. nhưng mà rất quan trọng. We check radiation exposure Kiểm tra in xem the có raw nhiễm materials. xạ không Okay. đối với những cái nguyên liệu thô. Of course, radiation can come into the ingredients naturally, in the Có thể nature. là tự nhiên từ ngoài nó cũng đưa But vào. if it happens, most likely Nếu it's mà có intentional. xảy ra thì thường thường Intentional. cố ý. Traditionally, food industry were always using Cái radiation công to nghiệp kill thực bacteria. phẩm thường thường dùng Yeah. họ dùng Sanitize chất the xạ đó products. để mà họ In the food họ industry. giết vi khuẩn. Today, a lot of countries Nhưng mà prohibit bây giờ that nhiều method, quốc gia họ cấm but it's a cheap method to eliminate là một bacteria. phương pháp So some rẻ companies tiền still để mà diệt have khuẩn. the machines. Cho nên một số They công still ty họ try vẫn to use giữ it. và họ So, and we have lén lén họ many, sử many dụng. vendors now. Và bây giờ Our farms don't những use it. công ty mà cung cấp But now we have partner các nông trường farms, chúng tôi không sử and dụng, also nhưng not mà the có farms, những even cái like công ty just the khác capsule makers mà and có thể things làm that ra just những need cái, maybe a paper, anything, right? dạ, họ làm những So cái vật anything comes liệu into để this cho bán đó thì họ có thể dùng cái máy mà campus, dạ. we bring the sample to here, and this batch is not contaminated with the radiation. Just because we don't want you to put radiation in your mouth. Tôi không muốn là các bạn phải bỏ cái gì vào miệng mình rồi lại có But let me tell you the actually truth. They have never seen any Cho bad tới giờ họ samples yet. chưa bao giờ họ tìm thấy. Yeah, so they haven't seen it yet. But that surprised me. Okay, if Nhưng mà we cái điều haven't đó seen là anything, cũng do you still have to do this job? giờ không tìm thấy gì bao nhiêu lâu nay không thấy gì But tại sao cứ just phải in làm case việc in này the hoài. future, maybe Nhưng mà one họ time luôn it luôn might sợ happen. là trong tương lai chỉ cần một That's lần why xảy they ra check thôi. Lý do đó họ cứ phải kiểm tra hoài. Sợ có thật. Yeah, we don't want that one time to happen. Không muốn cho một cái lần đó nó xảy ra bao giờ. Wow, wow, so that's right. Wow, Amazing. wonderful. I know. Just a little across the street. I know. Trời ơi. Nghe kể những cái câu chuyện rất là xúc động. His question is, in the future, does the Nutrilite have any plan to Bên phía Bắc Mỹ We started making more food ingredients, like for cooking and stuff. làm Some- thêm nhiều những cái vật liệu để mà nấu ăn trong thực Yeah, phẩm. we started doing that. Nhiều đã bắt đầu làm rồi. Some markets, some affiliates already have that, like Japan. Một số cái thị trường khác như Japan has như cooking là oil. Nhật Bản, Yeah, and soy sauce, họ làm miso paste. Yeah, cũng như dầu nấu ăn, Amway Japan already sells những loại sauce này kia đó. So US is thinking about making the food material, also cooking materials, also in the future. Sắp sửa làm That's what they're thinking. dầu But it's nấu too ăn too các soon thứ. to say because it's Nhưng mà not out còn yet. quá sớm mà tại vì nó chưa sản phẩm chưa ra. But I'm telling you, that's what the marketing department is thinking. Nhưng mà tôi chỉ nói tiết lộ là bên phía So, khâu tiếp thị họ đã I- suy nghĩ đến. I think you should push Amway Vietnam also. Hey, we Các bạn want cứ the thúc cooking đẩy materials Amway Việt Nam because they want to hear làm your ra voice. thêm những Yeah, cái if vật liệu you để nấu everybody ăn. says, we want cooking material, they're gonna think about that. Thì họ Okay, sẽ suy let's nghĩ. do that because we have a way to do it because we have already made. So we love nature. Và chúng ta yêu thích thiên nhiên. Okay, why do you love nature? Tại sao chúng ta yêu thích thiên nhiên? And why do you love natural products? Tại sao lại thích những cái sản phẩm tự nhiên? It's interesting when I ask this question, Khi mà tôi đặt cái câu hỏi này á, I don't hear very good answers. tôi chưa có nghe cái câu trả lời I think hay it's a lắm. difficult question. Tôi nghĩ câu hỏi hơi
hơi khá là khó. Maybe there's no reason Có for lẽ là I like nature. có lý do nào để mà Right. nói là tôi No thích reason. thiên nhiên, có thể It's có lý hard do to come up with the reason, right? đưa ra một cái lý do tốt thì cũng hơi Today, khó. I want to talk about the reason. Nhưng mà hôm nay tôi muốn nói về lý do đó. Okay? Okay? The reason why Cái lý do I tại like sao tôi natural thích ingredients. những cái Is nguyên this- liệu this- mà I'm tự gonna show nhiên thì tôi sẽ biểu What's diễn cho the thấy. opposite? What's Ngược the lại nó là opposite cái to gì? natural? Dạ, ngược lại không phải tự nhiên. What's the opposite Nó to là cái natural? gì? In words, what's a natural? Huh? Synthesis. Synthetic. Yes, actually synthetic. Synthetic là Synthetic is nhân tạo. the opposite word, right? So natural and synthetic. Okay. So vitamin C can be natural or Vitamin synthetic. C một á, là nhân tạo, hai là tự Synthetic nhiên. vitamin C is like this. Synthetic This is chromatography. nhân tạo nó là như vậy, nếu mà đưa ra cái máy đo Chromatography, right? nhá. Do you know how chromatography works? Dạ. Thì Do you know how it works? So cái máy cái đó là cái cách mà nó let làm me như thế nào explain tôi the giải thích nhá. mechanism of it. Okay. Just imagine the very thin straw. Cái tưởng tượng đi, dùng một Okay. cái ống hút Okay, and put sand in there, nhưng mình bỏ cát vào trong đó. and so it's kind of stuck, clogged. Yeah. The straw. Okay. Cho nó đầy And then đầy we đặn. put the juice, Rồi cho mình bỏ in the straw. nước trái cây vào. but if it's stuck, it Nếu mà nó doesn't go nghẹt á, very nó fast. không đi Maybe nước nó little không by chảy little. nhanh á. So the machine will push with the pressure, Thì cái máy nó sẽ So đặt go more- áp go lực faster, vào, nó right? đẩy nhanh xuống. but it was trying to stop and push going, but they try to stop like that, right? Nhưng mà nó sẽ bị chống lại. Eventually, it's going little by little. Cuối cùng thì nó Okay? cũng xuống từ And từ. by the time it comes out, all the molecules are separated. Because small ones, light ones will go, but Nhỏ, heavy những ones phần will nhỏ stay thì nó sẽ được And thông more qua and những cái more lớn thì nó sẽ bị nhạt lại. separate. Okay? So light one starts coming out. Pew, pew. Thì nó bắt đầu nó And then we chạy time it. từ từ ra, và nếu mà chúng ta Okay. tính theo thời gian, If it's just only one thing, called vitamin C, synthetic nếu vitamin mà C. chỉ là vitamin C không, nguyên chất Sorry, there's 1 minute. Move to your And next it's a location. 100% vitamin C, right? nếu mà 100% được vitamin C If it's 100 vitamin C, they all coming in one time together. thì là nó sẽ đi một So loạt that's xuống. 3 minutes. Đây là 3 phút. Boom, they came out. With the pressure, waiting for 3 minutes, and boom, they Chờ came out. 3 phút đó là boom, là Well, nó of chảy course, một there's loạt xuống nothing hết. more. Because this has only vitamin C, right? Không có gì Okay. khác hết, chỉ vitamin C thôi. Okay. Now, if it's acerola cherry, famous for vitamin C, Yeah. Right. Nhưng mà là một loại cherry but it's not khác, just nó cũng vitamin có C. vitamin C của nó, nhưng mà nó không chỉ You vitamin can C. say natural vitamin C, Yeah. but it's Mình not có thể- just natural vitamin C. I'll show you. Vitamin C tự nhiên, nhưng mà không phải chỉ riêng vitamin C tự nhiên. This is a graph. Yeah. This is vitamin C. bao nhiêu Remember, thứ 3 khác minutes, nữa. boom, right? Vitamin C. Đây 3 phút là lên vitamin But C nè. synthetic one didn't have this. Những cái nhân tạo này nó không có những cái thành phần khác. But acerola cherry has this. Đó. What are they? Những cái này là cái gì? Phytonutrients. Please Phytonutrient. ensure your, Yeah. your next location. So, why does acerola cherry have Thì phytonutrients? tại sao mà cái loại cherry đó lại có những cái phytonutrient? Science. Huh? It's natural. Yeah, yes, but why acerola cherry has this? It's for whom? For whom? For whom does it? For itself. Exactly. Can you translate, please? Tức là nó có những phytonutrient đó là để cho ai? Để cho nó, cho bản thân nó. Itself. Bản Acerola thân nó cherry cần những cái đó để mà tồn tại. is using these many nutrients for its life. Nó cần để nó duy trì cái sự sống của nó. Immunity, energy. Did you know plants have energy too? Kháng thể, nhớ là thực vật nó And cũng có plants năng have lượng immunity nha. too. Yeah. Nó cũng cần năng lượng để sống. Plants have strength. Yeah, nó cũng cần And phải có plants sức have lực next generation, seeds, và everything. và So plants need more than just one nutrient, yeah. right? Because it's a life form. không phải là chỉ một dinh dưỡng không là đủ, That's mà why nhiều we thành phần dinh eat dưỡng thì fruits mới and sống được. vegetables, the whole thing. Vì lý do đó mà chúng ta We're ăn trying to use all trái the good cây, nutrients for ăn life. rau quả khác nhau, và chúng ta cần những cái đó So dinh dưỡng nó vào cơ thể. these nutrients are very Là important những for cái acerola dinh dưỡng này cherry, rất quan trọng. but possibly important for us too. Nó quan trọng đối với những cái cây này và That's đối why với we chúng ta like luôn. eating the whole Vì lý do acerola đó cherry.
chúng ta thích Right. ăn nguyên trái. And if you say, I don't want any phytonutrients, I only want vitamin C. Nếu Okay, mà nói synthetic. tôi không muốn những cái thứ khác, tôi chỉ muốn vitamin C thôi, ok thì dùng cái nhân tạo đi cũng được. So không to sao. me, synthetic is not bad. Cho nên á, But it's đối với not tôi enough. là những đồ nhân tạo không phải là xấu là That's tệ the hại gì, difference. nhưng mà không đủ. So why do I Cái khác like biệt là như nature? vậy. Because Là tại vì tại sao tôi nature thích has all the thiên nutrients nhiên. that I might Tất nhiên use nó có also. đầy đủ hết những cái dinh dưỡng mà tôi cần. That's why. Do I hate synthetic? No. Cô ghét I đồ don't nhân tạo hate không? synthetic. Không, tôi không ghét đồ nhân tạo. If I take this, I want to make sure I also take this. Nếu mà tôi uống cái Then I'm này okay. thì tôi cũng uống luôn cả cái này cho nó đầy đủ. But if my mind doesn't understand it, and I Nếu only mà want trong this, đầu tôi không hiểu mà tôi chỉ Oh, muốn then it's thứ not này good. thôi thì không đủ. Nha, that không được. means I'm gonna give up on this Tôi forever. bỏ đi bao nhiêu thứ khác. Yes. Okay. Yeah, moving on. Okay. So now there are two things you already know: Có hai điều này các bạn đã biết rồi. best of nature and best of science. Tốt nhất của thiên nhiên, tốt nhất của khoa học. First, the nature. Thứ nhất á là thiên nhiên. These 4 farms don't exist anymore. Bốn cái nông trại bây giờ không còn nữa. Carl Rembo built these 4 farms. Coi vô là đã xây dựng bốn nông trại này. And I have little samples upstairs after this location Ở trên to lầu talk about more farming. để mình nói về But let me canh tác. tell you a more simple way. Nhưng mà để tôi nói một cái cách đơn giản hơn. Carl Rembo is the first Carl Rembo. farmer who didn't use the pesticides. Nông dân đầu tiên mà không có sử dụng thuốc trừ sâu. So now I'll ask you the question. Vậy That thì sounds tôi good, đặt right? câu hỏi với các bạn như thế này. So why is it good if you don't Tại use sao pesticides? lại- I always lại why, tốt? right? Tôi hỏi cái gì cũng tại sao Why? nhá. Tại sao Then, vậy? again, this question sometimes make you Cái quiet. câu I hỏi don't này know làm cho why. các bạn im lặng, But không it biết just tại sao nhưng mà sounds good, saying that. Like it makes the Then, okay, thank you for your opinion. So that's included, okay? Cái đó tell nó you cũng là một phần. two major big things that's good. One, điều thứ nhất those á, chemicals những cái might hóa chất harm đó you có thể because là you're the hại consumers, mình. okay? Mình là It might harm người you. tiêu dùng. Okay. Second, Điều thứ hai, it will harm nó sẽ hại small lives in the soil, những cái right? Of course. sinh vật trong đất á, Example sống is trong đất. earthworms Ví dụ như là con giun or other bacteria too, hay other good là bacteria. những cái vi khuẩn khác, vi khuẩn What tốt á. they are doing is, as you say, Giống như cô nói, earthworms actually drink water and con giun đó reproduce the thì liquid, nó like a uống nước pee, và right? nó tạo ra cái chất That thải của liquid nó là Boost the immune lỏng. system of the plants. cái lỏng đó, Okay. thì nó lại tốt cho kháng thể của cái cây trồng. Also, earthworms eat the fertilizers Giun nó cũng ăn cái phân bón, and break them down, digest bón it xong rồi nó làm using its tan own digestive enzymes. sử dụng những cái enzyme And của nó để mà nó Take it out of the body, nó thải ra. so you can. Oh, now it's a poop, right? Yeah. Pee and poop. But Yeah. now Mình that's thấy cái đó actually là phân, nhưng mà break, phân đó dissolved, decomposed fertilizers. thì phân đó nó trở thành For the là cái phân fertilizers tốt nutrients hơn to cho go thân into the cây. plants, it has Tại to vì be nếu broken down like mà that. dinh dưỡng mà nó muốn lên được thân cây thì nó cần Somebody phải has ở to một cái độ break nhỏ them hơn down và so the water can tan ra carry them into the để roots. mà nước á, nó mới từ Again. đó nó mới đem dinh dưỡng lên cái thân cây được. So microorganisms, including Thành ra những cái earthworms, they do the job. So if we use the pesticides, siêu we vi kill sinh them. vật thì mình sử So dụng that thuốc trừ sâu thì mình our giết nó luôn. plants don't have enough nutrients. Thì giết So luôn both thì coi như là it cây hurts trồng của us, mình sẽ không đủ dinh It dưỡng. hurts the plants. Nó sẽ hại So cho mình Carl và said, nó hại luôn cho no, cây. we're not using it. I'm not using it. Cho nên ông Kho ông nói là ta không His sử dụng job những cái thuốc đó, It's not to just sell the fruits and vegetables. bởi vì công việc của ta không phải chỉ là A bán lot of people cây say này. pesticides save people. Nhiều người You know nói, that? Because thuốc trừ it sâu kills hiệu quả the nó sẽ cứu bugs được and người. stuff. Nó So giết fruits and bọ vegetables này safe, kia đủ right? thứ hết, làm cho rau cải nó Carl an toàn, didn't đúng think không? like that. Ông Kho là không suy nghĩ. We are looking for nutrients. Chúng ta tìm His cái chúng ta business tìm đây là was to tìm take những cái nutrients out of dinh the dưỡng. plants. Cái công So việc của if chúng ta we là use trích pesticides, những cái dinh nutrients dưỡng are từ gone. trong cây ra, mà bây giờ There's no bỏ use. dùng thuốc trong đó thì mất hết dinh dưỡng rồi. Useless.
không That's có ích lợi why gì hết. even from the beginning, Vì lý he, do đó he didn't use ngay từ đầu pesticides. ông ta không dùng những cái thuốc trừ sâu. A lot of people did not understand Rất Carl là nhiều back người then. không có hiểu ông Kho Today, vào thời điểm now, đó. people do. Cho tới bây giờ thì Oh, người ta mới organic hiểu farming nè. is good. People say that. Cái canh Back tác then, theo kiểu organic people rất là say, tốt. this is a stupid guy. Nhưng mà ở trước đây người ta He nói doesn't ông này even ngu use xuẩn, pesticides. không dùng thuốc trừ sâu bọ là sao được. So Carl was so smart. He could see Ông the Kho future ông thông minh quá, ông that đã a nhìn thấy lot of tương lai như people thế. did not Mà understand nhiều, him for a nhiều người long không có time. hiểu, lâu He lắm was like họ that. mới hiểu. Okay. But he didn't want to quit his business Nhưng mà ông ta không có muốn là bỏ cuộc. until I'll tell you some in the reason. And let's come here. Tôi nói thêm cái điều này. So Carl was born in 1887. Long Ông time ago. Kho đó là ông sinh năm 1887. And when he was 27 years Và old, lúc ông 27 tuổi đó, 1915, 2015 đó, he went to China. ông đi qua Trung Quốc. He wanted to sell toothpaste. Ông muốn bán cái kem đánh răng. Because in America, there was a toothpaste company Ở Mỹ có cái công ty invented làm toothpaste kem đánh in răng the tooth. nha. Trong And cái China ống didn't như have này. it. Và bên So Trung Carl Quốc nó was chưa a có. salesman to Cho bring nên toothpaste ông Kho là in. cái người mà China. bán kem đánh răng That was ở a- Trung Quốc. First real reason why he Lý went do to China. đầu tiên Okay. mà thật sự là lý do And tại then sao after mà ông 2 ta vào years, Trung Quốc. he came back. Và sau 2 năm thì ông Maybe he lại trở wanted to về. change the job. Có thể ông muốn thay đổi công việc. At that time, he was 29 years old. Lúc đó ông 29 tuổi. He was in the East Coast. Ông ta bơi qua bên cái bờ đông của Mỹ ấy. He got infected with Ông ta bị lây Spanish nhiễm flu. là cái Spanish flu. cúm của Tây Ban Nha lúc đó. Yeah, 1918. It's famous one. A lot of people died from Spanish flu. Rất là nhiều người chết More than trong cái dịch đó, COVID-19. còn hơn là cái dịch Covid-19 nữa. Actually, population decreased in the Và United dân States. số giảm luôn á. Carl Và got cái it thời too. gian đó, ông Kho cũng bị luôn. Carl went to the hospital. Ông phải nhập viện. Everybody who was in the hospital with him Tất cả mọi kept người dying. trong bệnh Or he viện died. cùng She với ông died. ta Like that. cứ chết lần So cái he hồi. thought he was gonna Cho nên die too. Ông nghĩ He was là ông almost cũng like, okay, I'm going to die. sẽ mất thôi. Ông nghĩ trong đầu tôi When sẽ he chết. imagined he was dying, Nhưng mà khi he ông was tưởng very tượng sad. tới the reason why he chết was so rồi, sad ông ta quá buồn. is because he realized Lý do là he sao? didn't do anything. Ông ta nói là ông ta không For có làm people. cái gì hết cho người khác. He did a lot of things, but he didn't make anything for Làm people rất behind là him. nhiều nhưng mà không có tạo một cái gì ra để And làm. he knew he was capable, but he felt like he wasted his time. Maybe God heard his voice. Có thể tự He đế was là saved. nghe He tiếng didn't die. của ông. So Ông ta không after có he chết. got out of the hospital, Sau khi ông ta xuất viện, he told himself, I don't want to feel like that ông ta anymore. tự nói với mình là tôi không có muốn I cái want cảm to giác do này nữa. something Tôi muốn làm cái that gì can đó help people mà có thể giúp người before I die. trước khi tôi mất. So this story is very famous. Cái câu chuyện này Dr. Sam rất là nổi told me tiếng. that story. Ông tiến sĩ Sam kể So tôi a nghe lot câu of chuyện đó. things Carl Rambo did Rồi in rất that là nhiều điều later mà ông times, Carl Rambo đã it làm. makes sense. Why he Thì did nó this? hợp Why lý. he did that? Tại sao ông làm cái điều này? Sometimes, Sao làm cái điều oh kia? Carl, just don't give up on it. Don't stick to too much. Ông Carl tại sao là cứ theo cái Especially này làm cái gì? when Tôi bỏ đi. Nutrilite was not selling very well. Nhất là thời gian mà He kinh doanh knew không how tốt, to bán make không money được sản in phẩm, other places. ông ta lại biết cách He làm had tiền so ở many những other lĩnh vực talents. khác. Somehow, he Ông ta didn't give có up on rất là Nutrilite. nhiều tài năng mà ông ta lại không He có didn't bỏ care cuộc about với making Nutrilite quick bao money giờ hết. somewhere else. Ông ta không có Because kiếm tiền nhanh bằng he những phương knew tiện nào khác. Nutrilite Bởi vì will ông help ta biết people được Nutrilite sẽ as giúp long as con people người sau understand này. it. But Nếu mà unfortunately, hiểu được. back then, a lot of people didn't understand. Rất tiếc là vào thời điểm đó ít That's người why hiểu lắm. he knew he was smart, but he needed to be patient. Ông ta He biết là ông told ta không Sam, có, nhưng mà ông ta okay, cần phải Sam told me to. là kiên He nhẫn. told Sam, Ông ta nói với Sam, Sam, right now my business is very Sam, small, bây giờ đó cái doanh nghiệp của but I tôi, wanna của keep bố doing còn this nhỏ lắm. because Nhưng mà one day cứ people muốn will cứ tiếp tục. understand why Bởi I've vì been một ngày doing nào this. đó người ta sẽ hiểu. So learn from me, learn what I Cho do. nên So you học- are going to take over Học my đi, business. bởi vì sau này sẽ nối This is a nghiệp. real story. Đó. Okay. Câu chuyện này là có thật. So he was just not just smart, but Thành he ra had the ông will không những là to continue with this. thông minh thôi mà lại có cái ý If chí. he was not smart or if he didn't muốn have tiếp this tục. will, Nếu Nutrilite ông ta would không never có be cái ý chí born. đó thì sẽ không We're not gonna be Nutrilite sẽ here. không bao giờ ra đời. Yeah. So Chúng ta I sẽ không có thank mặt ở him. đây. Thank you for Ừ, his cảm ơn history. ông. You know, Yeah. thank Cảm ơn you. ông Thank you for your đã history. You làm know, một cái all this determination. lịch sử như thế. So